Xin chào tất cả các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với channel YouTube Mọt Game. Hi guys, welcome back to Mọt Games channel. Có thể nói Final Fantasy VII Remake là một trong những siêu phẩm được đón chờ nhất trong năm 2020. Sản phẩm này không chỉ đặc biệt bởi nó dựa trên một trong những tựa game tuyệt vời nhất hệ máy PS1 đã định nghĩa cả một thế hệ game thủ, mà còn bởi nó là giấc mơ của các fan của dòng game RPG kinh điển này, hằng mong đợi trong khoảng thời gian 20 năm. Hôm nay, em gái Mộc xin phép được giới thiệu đến các bạn video đánh giá cho tựa game kinh điển này nhé. Cốt truyện của Final Fantasy VII Remake sẽ được lên sóng trong một ngày không xa. Nhưng nếu các bạn nóng lòng muốn đọc thì bài viết đã có trên website của Mọt Game rồi đó. Em gái Mọt sẽ để link ở phần description bên dưới cho mọi người tiện theo dõi nhé. Người bạn cũ với diện mạo và sức sống hoàn toàn mới. Bản Final Fantasy VII gốc là một trong những tựa game nhập vai được yêu thích nhất mọi thời đại, đồng thời tạo ra sức ảnh hưởng không nhỏ với những hậu bối sau này. Có giá trị lịch sử to lớn là vậy, nhưng cũng như bao nhiêu tác phẩm kinh điển khác, Final Fantasy VII vẫn là chứng nhân cho cuộc xung đột giữa những giá trị xưa cũ và tân thời. Người ta có thể nói phần game thứ 7 là một giá trị nghệ thuật vĩnh hằng kinh điển. Nhưng với sự phát triển vượt bậc của công nghệ và các giá trị quan thay đổi theo từng thời kỳ, chúng ta luôn phải hòa nhập với dòng chảy tiến bộ, nếu như không muốn bị nó nhấn chìm và trở thành một phần lịch sử bị lãng quên. Final Fantasy VII Remake cũng vậy. Khi được giao cho trọng trách hồi sinh một thương hiệu kinh điển, Kitase Yoshinori chắc hẳn đã rất vui sướng, nhưng tỷ lệ thuận với đó là những núi áp lực nặng nề có thể đè sập bất kỳ một bờ vai vững chắc nào. Không thiếu những trường hợp được xem là người kế thừa, kẻ tái sinh hay nhân vật được chọn để tiếp nối một giá trị truyền thống nào đó, nhưng rồi cứ lần lượt thất bại. Nguyên nhân thì có nhiều nguyên nhân, nhưng chung quy vẫn là không thể dung hòa được những giá trị cốt lõi của truyền thống, trong khi phần khai phá mới lại không đạt được ngưỡng kỳ vọng của những người hâm mộ trung thành. Final Fantasy VII Remake là một sản phẩm vừa mới vừa cũ, tất nhiên trách nhiệm mà nó gánh chịu cũng sẽ được nhân đôi. Làm sao để những fan hâm mộ kỳ cựu không cảm thấy đây là một con game lai căng mất gốc, trong khi đó vẫn phải giúp những người chơi mới không quá bỡ ngỡ trong lần đầu tiếp xúc, đó chưa bao giờ là một phần công việc dễ dàng. Câu chuyện mở rộng khi cũ và mới cùng hòa nhịp. Final Fantasy VII Remake vẫn giữ vững cốt truyện nguyên bản và điều này đã bị nhiều độc giả chỉ trích rằng đây là một sai lầm. Thực tế họ nói không sai, bởi trong khi trải nghiệm vài chương đầu tiên thì bạn nhắm mắt cũng biết được chuyện gì sẽ xảy ra sau đó. Nhưng sau khi chơi gần phân nửa tựa game thì những fan kỳ cựu sẽ thấy rằng bên trên khung sườn cũ, Square Enix đã thêm thắt rất nhiều tình tiết mới nhằm giải thích hoặc mở rộng cốt truyện. Để những nhân vật như là Big, Wedge hay Jessie đều có những cố sự cần kể của riêng mình. Trong bản gốc, cả ba nhân vật này đều chỉ có tác dụng đánh xì dầu. Các nhân vật dù có xuất hiện trong cốt truyện cũng không đóng vai trò nào quá quan trọng. Thậm chí đến khi Shinra tấn công khu ổ chuột tại Sector 7, việc các nhân vật này hy sinh khi chiến đấu cũng không khiến người ta cảm thấy quá đau thương. Vì sao ư? Vì họ không được khắc họa tính cách rõ rệt cũng như không có đất diễn riêng. Các nhân vật phụ trong Final Fantasy VII như là Big, Wedge hay Jessie cứ xuất hiện rồi chết đi như những nhân vật phụ quá đỗi bình thường. Thế nhưng trong Final Fantasy VII Remake, dàn nhân vật phụ đều có những câu chuyện riêng khiến người ta phải tò mò tìm hiểu, và rồi không biết từ lúc nào họ cảm thấy yêu thích các nhân vật này cũng không hay. Nói riêng về Jessie Raspberry, cô được tô vẽ lên một quá khứ hoàn hảo trước khi gia nhập Avalanche, khi bản thân là nghệ sĩ múa tại Gold Saucer. Con trai của cô là nhân viên làm việc tại lò phản ứng Mako. Gia đình cô gái nhỏ bắt đầu điêu đứng khi cha của Jessie bị nhiễm độc Mako và gần như phải sống đời thực vật, còn bản thân cô phải từ bỏ giấc mơ nghệ thuật để gia nhập nhóm Avalanche. Rõ ràng là cô không tự nguyện gia nhập tổ chức này với lý do cao cả như Barret. Cô chỉ là mất phương hướng, đồng thời khao khát trả thù mãnh liệt cho cha của mình mà thôi. Ở bản gốc, khi theo dõi bản tin thời sự về vụ đánh bom tại lò phản ứng số 1, Jessie tỏ ra cao hứng vì quả bom của mình đã oanh động đến chương trình thời sự. Nhưng trong bản remake, các nhà viết kịch bản tại Square Enix hoàn chỉnh lại nhân cách và cố sự của cô bằng cách cho Jessie cảm thấy hối hận về sự phá hoại của quả bom mà mình chế tạo. Thực ra Jessie cũng không cần phải hối tiếc, vì kịch bản cũng đã thay đổi khi Shinra biết vụ đánh bom ngay từ đầu. Thậm chí quả bom của cô còn chẳng phá nổi lớp vỏ thép của lò phản ứng. Những thiệt hại vật chất nghiêm trọng từ vụ nổ do đích thân chủ tịch Shinra bật đèn xanh. Hắn muốn mượn vụ này để đẩy nhanh kế hoạch xây dựng Neo Midgar tại Promised Land. Còn nhóm Avalanche chỉ là quân cờ bị bọn họ lợi dụng mà thôi. Thực tế, Cloud và những người bạn đồng hành vẫn là những anh hùng, nhưng thành phố Midgar mới là ngôi sao thực sự. Những âm mưu của tập đoàn Shinra, sự tuyệt vọng trong cuộc sống hàng ngày của người dân. Mọi người sống lay lắt trong những dãy nhà tồi tàn lụp xụp ở khu ổ chuột, trong khi nhân viên và các quan chức cấp cao của Shinra lại sống ở khu dân cư hiện đại và sạch sẽ với cái giá đánh đổi là sức khỏe của họ, như trường hợp của gia đình Jessie.
Không biết các mod có để ý hay không, nhưng câu nói bâng quơ của Tifa khi Cloud tặng cho cô đóa hoa huệ tây màu vàng đã nói lên rất nhiều điều tăm tối ẩn sau sự phồn hoa của thành phố công nghiệp này. Anh tìm được nó ở đâu vậy? Đã lâu lắm rồi em mới thấy một bông hoa thật sự đấy. Dù rất chán ghét cái vẻ lên gân lúc nào cũng đứng trên phạm trù đạo đức để lên lớp người khác của Barret, nhưng hiển nhiên ai cũng đồng tình với anh ta rằng thứ tập đoàn Shinra đang hút cạn không phải là Mako, mà là sinh mệnh và sức sống của planet, của hành tinh mà bọn họ đang sống. Dù các hành vi của Avalanche thực tế chẳng ra làm sao cả, nhưng ít nhất bọn họ biết điều gì đang xảy ra và cố gắng ngăn chặn nó. Đó là điều đáng quý. Hình âm tuyệt hảo nhưng lối chơi chưa thuyết phục. Nếu so với bản cũ, công nghệ hiển nhiên đã khiến đồ họa cùng bản đồ của Midgar mở rộng và trở nên chân thực một cách đáng kinh ngạc. Cũng phải thôi, dù gì thì cũng đã 23 năm kể từ ngày phiên bản gốc ra đời mà. Không cần nói đâu cho xa xôi, chỉ nội khu ổ chuột tại Sector 7 đã có sự thay da đổi thịt đáng kinh ngạc. Một vài màn hình tĩnh đại diện cho sự tồi tàn của vùng phi pháp đã không còn, thay vào đó là những khu chợ trời nhếch nhác với những gã con buôn nham hiểm trực chờ miếng mồi ngon. Người chơi có thể thâm nhập vào một nhà máy bỏ hoang nơi đã bị bọn quái vật chiếm cứ để làm nhiệm vụ, cũng có thể giúp Tifa đi xung quanh khu vực này, hỗ trợ những con người thật sự gặp khó khăn để cô ta có thể trả cho Cloud món tiền thuê còn thiếu. À thì cô nàng này cũng thật biết chơi, rõ ràng đã chốt kèo đi đánh bom nhà máy giá 2.000, cuối cùng chỉ trả được có 500, còn lại thì xin khất. Nhưng mà thôi, nể tình bạn cũ, mà cô ta thì cũng xinh đi, nên là đành bỏ qua vậy. Cơ chế chiến đấu trong game là sự kết hợp hài hòa giữa hai khái niệm hành động thời gian thực và theo lượt cổ điển. Nghĩa là lúc tấn công bình thường có thể bất chấp thời gian chờ mà nhào vô chặt chém kẻ địch. Nhưng lúc cần dùng kỹ năng, phép thuật hay limit break thì lại có quãng thời gian chờ ngắn để người chơi quyết định xem nên làm gì là tốt nhất. Điều này mang lại cho quá trình chiến đấu một sự hưởng thụ nhẹ nhàng, đậm chất điện ảnh nhưng vẫn đảm bảo tính dồn dập của game nhập vai hành động. Các nhân vật trong party có thể chuyển đổi quyền điều khiển chỉ bằng một nút D-pad đơn giản. Ví dụ game thủ có thể cấu rỉa kẻ thù từ xa bằng khẩu 6 nòng của Barret, sau đó chuyển sang phong cách tấn công cận chiến mạnh mẽ của Cloud hoặc Tifa khi kẻ thù rơi vào trạng thái loạng choạng, staggered. Cách tiếp cận này là một biện pháp vô cùng thú vị để giải trí. Ngoài ra thì nó còn giúp mỗi nhân vật đều có cơ hội tỏa sáng cũng như tranh thủ thời gian cày điểm Weapon Proficiency. Tuy nhiên, lối chơi của Final Fantasy 7 Remake sẽ khiến nhiều người không cảm thấy thuyết phục, đặc biệt là phần góc quay camera được thực hiện hơi kém cỏi. Những con trùm trong game thường to xác và khi sử dụng các nhân vật cận chiến như là Cloud hay là Tifa, đó quả thực là một thảm họa khi bạn thường xuyên bị cái thây to lớn của chúng che khuất tầm nhìn. Ngoài ra thì khi chạy nhảy để né đòn của lũ quái vật đánh tầm xa, lúc chạy gần góc tường, góc nhìn sẽ bị thu hẹp lại khiến người ta không biết xung quanh đang xảy ra chuyện gì nữa. Và rất có thể đó là mở đầu cho một cái kết khi cả team cùng knock out, đặc biệt là khi chơi game ở cấp độ hard. Tất nhiên là sau khi chết đi vài lần, làm quen lại với cơ chế counter cùng canh thời gian né đòn chính xác hơn, cuộc chiến sẽ không tỏ ra khó khăn như lúc ban đầu. Nhưng nói gì thì nói, hệ thống góc quay camera hơi tệ này đã khiến công cuộc trải nghiệm gặp nhiều trở ngại không đáng có. Những ai từng hâm mộ điên cuồng bản cũ có thể sẽ cảm thấy quái dị với đoạn kết mang đầy chất lật cái bản timeline của bản mới. Nhưng với tình yêu tối thượng dành cho Final Fantasy 7, chúng ta có thể tập làm quen với điều đó từ bây giờ. Còn những người mới sẽ thấy đây là một phiên bản đầy ý tứ khi cuộc chiến cuối cùng trong game vẫn là một cái kết mở và người ta có thể chờ đợi những nội dung thú vị hơn trong các phần tiếp theo. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video của Mọt Kim. Các bạn đừng quên like để ủng hộ bọn mình và subscribe để nhận được những thông báo khi bọn mình upload những video tiếp theo nhé. Một subscribe của các bạn sẽ giúp bọn mình có thêm kinh phí làm tiếp các video để đem đến những thông tin bổ ích dành cho game thủ đó. Ngoài ra, nếu các bạn muốn trao đổi về game hoặc có yêu cầu nào cho những video tiếp theo, các bạn có thể like fanpage Mọt Kim và tham gia group gia đình nhà Mọt Kim của bọn mình nhé. Còn bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong các video tiếp theo.